Nỗi buồn gác trọ, bài hát tâm tư u sầu của nhạc sĩ Mạnh Phát và Hoài Linh. Ca khúc Nỗi buồn gác trọ được phối nhạc bởi nhạc sĩ Mạnh Phát, trên lời bài hát được sáng tác bởi nhạc sĩ Hoài Linh. Và đây là ca khúc được ưa chuộng hơn 60 năm qua, nhưng vẫn là nhạc phẩm bất hủ. Bài hát kể về nỗi lòng của một chàng sinh viên nghèo ở trọ trong một căn gác nhỏ. Mỗi mùa đi qua, chàng sinh viên ấy lại thấy những cô gái đi lấy chồng. Cho dù đôi khi chàng thầm thương mến mộ những người thiếu nữ, nhưng không hề dám thổ lộ bởi vì chữ nghèo, mà chỉ dám nhìn từ xa mỗi khi người ấy lên xe hoa. Nhạc sĩ Mạnh Phát thấu hiểu tâm trạng của chàng thanh niên đó, nên tức cảnh sáng tác ca khúc Nỗi buồn gác trọ, viết chung với nhạc sĩ Hoài Linh. Gác nhỏ là một căn gác xếp thường được sử dụng bởi những học trò nghèo, người có thu nhập thấp, và có lẽ nó là gác lạnh không phải chỉ vì về khuya cơn gió lùa, mà còn lạnh bởi vì sự đơn côi heo hút không ai sẻ chia. Nỗi buồn, sự cô đơn càng nhăn thêm khi phố nhỏ vắng thêm một người, bởi người con gái mới đây còn buông tóc đi qua lối nhỏ hàng ngày, nay đã phu quy lên xe hoa theo người. Nỗi buồn day dứt khiến chàng không thể ngủ và khiêu tim đèn giữa căn gác vắng quạnh hiu. Có thể mong sự nhớ nhung da diết kèm theo nỗi buồn tuổi cho thân phận sinh viên nghèo không thể tỏ ý cùng ai, chỉ đành cam chịu số phận đơn côi. Song song cố nhân đi về đâu, chàng sinh viên dường như vẫn còn chưa quên được người con gái, đã nhìn bao biển trời tối tăm và sâu thẳm để nghĩ về cô gái ấy. Giờ nàng đang ở đâu, có sống tốt hay hạnh phúc bên người không? Nỗi buồn của chàng trai không chỉ có một lần. Mỗi mùa, chàng trai đều thấy các thiếu nữ trong xóm trọ mặc áo hoa theo người. Chỉ có duy nhất chàng vẫn cô đơn. Người đến rồi người đi, niềm vui tới rồi lại phơi bởi mỗi mùa tiễn đưa một người. Ca khúc Nỗi buồn gác trọ được thể hiện xuất sắc bởi ca sĩ Phương Dung, tạo nên được dấu ấn sâu đậm trong lòng khán giả. Với 60 năm tuổi nghề, thành công của nữ danh ca Nhạn Trắng Gò Công phải kể đến nhạc sĩ Mạnh Phát, người thầy góp phần đưa cô đến đỉnh vinh quang trong sự nghiệp. Thank you.
con gái buông tóc thề. Tu về ấp chuyện vũ cuối, kết lên tà áo màu hoa cưới, gác trọ buồn đơn côi, vô nhỏ vắng thêm một người. Cô nhân ở đi về đâu, người hôn chìm vào đôi mắt ai ân chưa chọn để ngàn đời nhớ nhau. Cô nhỏ đường mưa trơn lối về, răng sau nhân thế đồng trên có ai ngồi đêm mùa nhung nhớ nỗi niềm đời lại vơi mỗi mùa. Ca khúc Tình Có Như Không của nhạc sĩ Trần Thiên Thanh. Bài hát viết về tình yêu học trò tinh khôi nhưng mong manh và dễ vỡ. Nhạc sĩ Trần Thiên Thanh, tức ca sĩ Nhật Trường, từ lâu đã được nhiều người xưng tụng là một trong tứ trụ nhạc vàng, là những tên tuổi lừng lẫy, vừa là ca sĩ vừa là nhạc sĩ nhạc vàng được yêu thích nhất. Trong tứ trụ đó, có lẽ Trần Thiện Thành là người nổi tiếng nhất nếu chỉ xét về khía cạnh sáng tác. Dù được xếp vào thể loại nhạc vàng đại chúng, nhưng nhạc của ông được đánh giá là đầy sự mỹ cảm, có sự trau chuốt, nắn nót về ca từ và ngữ điệu, để bài hát trở nên đẹp một cách lãng mạn. Cũng như hầu hết các ca khúc thể loại nhạc vàng khác, nhạc của Trần Thiện Thành đa số là nhạc buồn, nhưng trong đó ít có sự bị lụy và mang được nét hào hoa rất riêng. Đặc biệt là có những bài hát dù mang nội dung buồn thì giai điệu vẫn vui tươi. Tiêu biểu trong số đó là Tình Có Như Không. Tình yêu trong bài hát này là tình đầu ban sơ ở tuổi học trò, và lúc con tim bắt đầu biết rung động những nhịp đầu. Ai lớn lên thì cũng đã từng trải qua cảm giác khác lạ, bỡ ngỡ của tuổi mới chớm biết yêu người. Vì lần đầu được trải qua những cảm xúc xao động một cách lạ lẫm, nên thấy tình yêu vừa có vẻ lớn lao, ảo diệu, như làn khói mang hư ảo, có lúc lại thấy chỉ như là giấc chiêm bao, lúc có, lúc thì lại không. Tình yêu của tuổi học trò, dù là còn dại khờ, ngây ngô, nhưng vẫn là thứ tình cảm thuần khiết nhất, tinh khôi và hồn nhiên nhất, chỉ có thể trải qua được một lần ở tuổi mới lớn. Tình yêu tuổi học trò chắc chắn chưa bị pha lẫn với những tính toán vị kỷ thường tình, giống như người ta đã được thực sự bước vào đời. Phải đối mặt với muôn trùng những khó khăn khắc nghiệt của cuộc sống, không cuồng nhiệt như tình yêu lúc trưởng thành. Nhưng người ta vẫn yêu hết mình, cho nhau thật nhiều không hề toan tính. Cũng không bao giờ là thấy đủ, vẫn cứ ngỡ rằng chưa từng cho. Dù có như vậy, thì tình yêu tuổi học trò vẫn chỉ là thứ tình ngây dại, cứ ngập ngừng không dám ngỏ, chỉ lặng lẽ làm những gì mình nghĩ là tốt nhất cho người mình yêu, để rồi mãi mãi đó chỉ là mối tình căm chưa từng thổ lộ. Tình yêu học trò dù đôi khi chỉ là thứ tình cảm mông lung, mơ hồ, nhưng vì người ta chưa biết cách kiểm soát cảm xúc của mình, nên nếu không được gặp nhau thì cảm giác rằng nỗi nhớ đến cuồng điên. Rồi khi có được gặp thì cũng chỉ là nói với nhau những câu chuyện vu vơ, dù trong lòng vẫn ngập đầy cảm giác ấm áp khó tả, lằng lằng như là được sống trong mơ. Tình học trò vụng về ngay dài như vậy, nên được tác giả ví như là tình có cũng như không. Ở đoạn tiếp theo, chúng ta được biết rõ hơn về hoàn cảnh quen biết của hai người, về nhân dáng yêu kiều của cô nữ sinh. Dù chỉ được mô tả qua một câu duy nhất, hàng mi thanh dưới vừng tóc em xanh. Cuộc tình đó không phải là đến một cách nhẹ nhàng qua thời gian dài như thường thấy ở các tình yêu học trò khác, mà đây là tình yêu sét đánh,
chỉ là sự gặp gỡ thoáng qua cũng để rung động và rồi bừng lên như lửa nóng. Tình yêu học trò còn mang tơ, chưa trải sự đời nên luôn có sự lúng túng vụng về, nhưng đó là sự vụng về đáng yêu của người mới biết yêu lần đầu. Tuy nhiên, đến cuối cùng thì tình học trò vẫn chỉ là một cái gì đó rất mong manh, dễ vỡ. Dễ rung động thì cũng dễ dàng tụt qua tay. Ở tuổi chưa thể tự quyết được tương lai của mình thì không ai có thể hẹn ước được điều gì cao xa. Đó là lý do mà đa số tình học trò xưa và nay đều tan vỡ. Tất cả những gì còn lại chỉ là chút kỷ niệm đẹp của một thời tuổi hoa niên. Với nhiều người, tình yêu học trò là thứ nếu không có gì thể thiếu, mà nếu có thì cũng không thể giữ được lâu dài. Cho nên, nhạc sĩ Trần Thiện Thanh đã gọi đó là tình có như không. Nắng lên cao cho lòng mình mang mang như làn khói, tình trôi qua như là giấc chiêm bao, ôi tình đầu bỡ ngỡ cơn mộng du. Tình là tình nhiều khi không mà có, tình là tình nhiều lúc có như không. Tình cho đi cho từ lúc quen sơ, cho thật nhiều vẫn ngỡ chưa hề cho. Cho đi nhưng chẳng nói năng chi, nên ngập ngừng mãi mãi mối tình cơm. Tình một ngày tình xa ôi tình nhớ, tình gặp rồi tình cứ nói vu vơ, nhưng mà lòng thì vẫn cứ như thơ, và cuộc đời thì vẫn cứ như mơ. Xanh cho đường chiều sao xuyến cơn mộng lành, rồi tình chợt bùng lên như lửa nóng, rồi tình là một tiếng sét thinh không. Này em ơi, có phải lúc ta yêu ta vùng về chơi với trong biển khơi? Này em ơi, em đẹp quá đi thôi, áo học trò trắng xóa trong hồn tôi. Kìa tình nào chờ em nơi đường vắng, ở kia tình nào là những ngón tay đàn. Thôi thì mình đành đứng mãi xa trông, lại một lần tình có cũng như không. Lại một lần tình có cũng như không. Lại một lần tình có cũng như không.